bố sao lâu nay không thấy ghé quán thăm mình. Ôi, thương ảnh. Công việc thì nhiều, mà đi lại thì xa, nhưng mà cũng ghét. Nói thì ngọt, hứa hẹn đủ điều, vậy mà lâu giờ không có thấy ghé thăm mình. Không biết giờ này anh đang làm gì, có nhớ tới mình không? Con kia, bên ngầu mới tương tư ai đó. Làm giùm cho tôi ly cà phê cái. Dạ rồi. Chiếc dép đâu trời? Chép đâu trời. Chuột tóc đâu? Nani?